Chào các bạn, Kim Anh là CEO của mỹ phẩm Be Nature và hiện nay Kim Anh đang đứng trước nhà thuốc bình ổn giá đạt tiêu chuẩn GPP và hiện nay thì nhà thuốc này đang phân phối mỹ phẩm của Be Nature và bây giờ thì Kim Anh sẽ bước vào nhà thuốc để trao đổi với những bạn dược sĩ hiện đang tư vấn và phân phối mỹ phẩm Be Nature. Các bạn theo Kim Anh nhé. Chào bạn, được biết bạn là dược sĩ tại nhà thuốc thì Kim Anh có thể hỏi một số thông tin nhờ bạn chia sẻ được hay không? Bạn đã từng dùng mỹ phẩm Be Nature chưa? Dạ rồi ạ. Và khi dùng mỹ phẩm Be Nature thì bạn thấy hiệu quả sản phẩm như thế nào? Khi dùng sản phẩm Be Nature thì sau 3 tháng em cảm thấy cái sắc tố tàn nhang của em được cải thiện rất là nhiều, mờ bớt và trắng sáng mịn hơn ạ. Và chắc hẳn là ở đây bạn cũng tư vấn rất là nhiều những các khách hàng tìm đến để điều trị da hoặc là tư vấn mỹ phẩm đúng không? Thì cho Kim Anh hỏi là khi mà những khách hàng sau khi mà họ tìm đến mỹ phẩm và sử dụng mỹ phẩm Be Nature rồi thì khách hàng phản hồi như thế nào? Khách hàng phản hồi lại rất là tốt ạ. Khách tìm tới điều trị đa phần là mụn thì sau 1 đến 2 tuần cái vết mụn nó cải thiện rất là nhiều. Còn thâm do mụn để lại hoặc là tàn nhang nám thì nó cũng mờ bớt đi, trắng sáng và mịn màng hơn ạ. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Kim Anh vừa phỏng vấn một bạn dược sĩ tại nhà thuốc và bây giờ Kim Anh tiếp tục bước qua spa hiện đang phân phối mỹ phẩm Be Nature. Các bạn đi theo Kim Anh nhé. Chào chị có thể chia sẻ cho Kim Anh biết lý do vì sao mà chị chọn những dòng sản phẩm Be Nature để phân phối trong hệ thống spa của chị không? Mình cũng tham khảo rất nhiều sản phẩm và cũng đã từng trải nghiệm những sản phẩm đó. Thì trong số đó mình thấy sản phẩm Be Nature rất tốt. Nó có tác dụng trị nám, trị mụn và còn làm trắng da. Và hơn thế nữa, Be Nature là sản phẩm của dược mỹ phẩm nên mình rất tin tưởng và sử dụng sản phẩm này. Nó còn an toàn và phù hợp cho tất cả loại da nữa. Khi mà chị sử dụng dòng sản phẩm Be Nature và những khách hàng của chị phản hồi về sản phẩm như thế nào? Dạ, khi mà khách hàng quay lại phản hồi về sản phẩm rất là tốt, có tác dụng rõ rệt. Mụn thì giảm đến 80% sau liệu trình là điều trị là 1 đến 2 tuần. Còn nám thì mình thấy mờ dần đi, thấy là làn da trắng sáng hẳn lên và trắng hồng lên.